Annyeonghaseyo, xin chào tất cả các bạn, chào mừng tất cả các bạn quay trở lại với channel của Sushi. Ok, thì hôm nay thì mình nói là em kia đã giặt rồi nên là mình thay thế bằng em này nha. Tại hôm nay là thứ bảy, mình quay một buổi sáng nên ánh sáng thì nó cũng tạm được. Ok, thì hôm nay mình sẽ restart một đợt spam mới bên mình. Ok, bắt đầu thôi. Ok, cái spam đầu tiên thì mình cũng không nhớ nó tên gì nữa. Đó cũng là một trong những lý do khiến Thủ tướng Anh Theresa May mới đây đề ra kế hoạch cấm bán ống hút, dụng cụ tái thức uống và con quái. Cái spam này nó rất là giống Chickly cho các bạn, thì nó tương tương ấy, nó khá là giống Chickly thôi chứ nó không phải là Chickly. Thì trong đợt này của mình là chỉ có duy nhất một em này có charm, duy nhất một em này có charm, một cái charm cây kem cực kỳ xinh. Đội tuyển U19 Việt Nam giành điểm số đầu tiên tại giải đấu giao hữu Suwon JS Cup đang diễn ra Hàn Quốc. Đó, tiếng nó cũng rất là clicky nha. Huấn luyện viên Arsene Wenger xác nhận sẽ chia tay Arsenal vào cuối mùa giải năm nay. Nó không có được dẻo cho lắm. Câu chuyện thể thao sáng nay với nội dung nói về mùa giải đầy ắp kỷ lục của Manchester City. Mời quý vị và các bạn tiếp tục theo dõi chương trình. Thông tin thể thao mở đầu sẽ là kết quả của đội tuyển U19 Việt Nam tại giải đấu. Ok, cái plan hôm nay mình sẽ không cắt video nữa. Ok, cái plan thứ hai mình muốn giới thiệu với các bạn đó chính là Ripe Banana, có nghĩa là chuối chín. Cái này thì nó cũng rất crispy, nhưng mà cái này thì nó hơi lỏng một tí, mình sẽ cho thêm một tí dung dịch. Dung dịch mình pha lỏng nha các bạn, nên là khi mà sửa chữa sang bị chảy thì rất là đã luôn. Còn khi mà các bạn làm spam thì nên pha theo tỷ lệ là 250ml nước với lại một muỗng cà phê borax. Còn ở đây thì mình xài dung dịch ra miệng, nhưng mà dung dịch ra miệng cũng phải cần pha nước nha các bạn. Nó có thể là sẽ dung dịch ra miệng mà pha nước thì có thể sẽ dùng được nhiều hơn, nhưng mà xa của mình là sẽ tốt hơn nữa, tại mình hết borax rồi. Ok, trở lại với plan. Em này có một màu vàng cực kỳ nổi luôn. Trong video thì các bạn nhìn thì nó không có đẹp bằng bên ngoài các bạn nhìn show đẹp. Trời, bóng rất là đã luôn, nó cứ sột. Các bạn cũng nghe mà đúng không? Ok, và cái fan thứ ba có tên là để mình coi, Squid Gum. Gum có nghĩa là kẹo cao su ngọt. Tại mình không biết tiếng Anh của mình có đúng hay không, tại vì mình dịch ở trên Google các bạn. Wow, cái spam này rất là bóng luôn, các bạn có thể nhìn nha. Trời ơi, bóng, trời số đẹp luôn ý. Nhưng mà bóp cái là nó hết bóng. Thì cái này là một dạng spam basic nha các bạn.
những cái này là những cái xanh mình sẽ bán vào thứ hai ở trên trường của mình. Cũng theo Deloitte thì đây là kết quả đã được các đội bóng Olympic cùng tạo ra trong thời Phú Năm. Năm 2015, hãy kênh truyền hình danh tiếng của anh là Sky Sports và BT Sport dự báo rằng doanh thu giải Ngoại hạng Anh có thể tăng 5,14 tỷ bảng. Sau khi các trận đấu có sự góp mặt của Manchester United, Chelsea hay Liverpool được chuyển sang thuê bao truyền hình trả tiền. Như vậy là Manchester City đã quyết định giải Ngoại hạng Anh mùa này. Nhìn lại chặng đường kéo dài suốt 33 trận đấu qua thì có thể thấy là để chuyên môn đã đúng cái mình quyết định thì trò Pep Guardiola là ứng viên số 1 của quyết định. Nếu sang thành Manchester Ok, và tiếp theo có một loại Sam có tên một trắng tên luôn, có tên là Fat Milk, có nghĩa là sữa béo. Cái tên sữa béo này thì mình lấy nguồn cảm hứng từ tên Sam của chị Unicorn. Lộn, Kikiwaka chứ lộn, mình xin lỗi. Mình cứ quen miệng là Unicorn hoài. Và nó lại là cái tên sữa béo này mình lấy nguồn cảm hứng từ chị Kikiwaka Sam. Sam của chị Kikiwaka thì cũng rất là đẹp. Cái chất chân cực kỳ đã luôn, tại mình có đặt một lần ở bên Kikiwaka rồi. Nhưng mà lúc đó thì máy mình hư ấy, nên là không có quay được. Anh sorry. Ngoài ra, Man City còn từng là kỷ lục của việc được EU từ năm 2011 khi giành ngôi vô địch chỉ sau 33 trận đấu. Mùa giải cũng còn lại 5 trận đấu, giải đấu hay cho các Guardiola để với một đội bóng đầu tiên. Cái style này thì nó đặc hơn những cái style trước này. Nó cũng thuộc về basic luôn, nhưng mà cái này là basic đặc hơn tí. Ok, và cái Sam này tiếp theo nó có tên là cầu vồng, nhưng mà Rainbow. Nhưng mà khi mà cái video trước á mình đã quay rồi, nhưng mà video đó đã bị hư thì yeah, mình đã trộn màu luôn rồi. Tại vì lúc đầu là nó sẽ có màu xanh da trời, màu sữa đất cây, màu hồng và màu vàng, có cả màu trắng nữa. Nhưng mà cái video đó là nó, cái video trước là nó cực kỳ đẹp luôn ấy, nhưng mà nó lại bị hư. Ok, mình sẽ quay lại video này. Các bạn nhìn lại như vậy nha. Ok, thì em này cũng rất là bóng, phải rất là bóng luôn. Cái Sam này cái chất của nó rất là giống em này cũng vậy luôn. Em này có tên là kem 3 màu. Lúc đầu thì nó sẽ có 3 màu, nhưng mà mình đã nói rồi đó video trước ấy, cái chất của em này rất là giống của em này luôn, rất hơi giống thôi nha, chứ không phải là giống lắm. Em này cũng clicky và bóng, và crossfit nữa, crossfit và bóng. Ok, và tiếp theo mình sẽ review một em có tên là Blue Sky, có nghĩa là bầu trời xanh. Blue là xanh, còn Sky là bầu trời. Sky, oh yeah! Mình bị nhiễm rồi. Cái xanh
những cái slime trong đợt restock lần này của mình là rất là bóng, bóp bong bóng rất là đã, với lại rất là clicky luôn, hầu như là vậy. Ok, và tiếp theo sẽ là một loại slime có tên là matcha milk, có nghĩa là matcha sữa. Cái này rất là bóng, mình rất là thích cái này. Trong cái đợt này của mình thì mình thích nhất là em fast milk nha, sữa béo ấy. Thì em thấy vừa đặc nè, vừa bóng, rồi vừa bóng bóng rất là đã, cũng rất clicky luôn. Mình cũng rất là thích. Ok, thì cái slime này có tên là blueberry, có nghĩa là Việt Quốc. Cái này cũng rất là bóng. Trời ơi, cái chất của cái này cực kỳ đã luôn, cũng rất là đặc, giống như là em fast milk. Mình thích em fast milk, em này nhất luôn. Tại mình thích em fast milk hơn, tại vì em fast milk á thì nó bóng bóng đã hơn em này tí. Thì tất cả các slime trong đợt này của mình là có mùi lotion hết nha, không có mùi gì khác đâu. Ok, và video của mình đã kết thúc rồi. Nếu các bạn thấy video này hay thì hãy tặng cho mình một cái like, đừng quên đăng ký và chia sẻ cho bạn bè cùng biết nhé. Yeah.